Xin chào, chào mừng các bạn đã đến với thử thách Alpha, một series video của Sony Alpha Việt Nam. Trong series video này, chúng ta sẽ gặp rất nhiều nhiếp ảnh gia, rất nhiều nhà làm phim này, và họ sẽ thực hiện một vài thử thách cùng với những chiếc máy ảnh của Sony. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ gặp một nhiếp ảnh gia, một nhà làm phim, một người mà gần như cái gì anh cũng làm. Xin mời. Xin chào các bạn, mình tên là Nguyễn Thành Luân, thường gọi là Lu. Thật ra thì công việc chính của mình là chụp và quay phim cưới, nhưng mà ngoài ra thì mình có làm biết một chút về travel vlog nữa. Ok, nếu mà đây là đầu tiên các bạn nhìn thấy anh Lu ấy, thì mình sẽ để một cái showreel nhẹ của anh Lu ở đây cho các bạn biết nhé. Nhưng cái thử thách thật sự ấy, đó chính là anh sẽ phải làm cái video du lịch này với một chiếc máy, một chiếc lens mình tin là anh chưa dùng bao giờ cả. Đó chính là hôm nay anh Lu sẽ dùng một chiếc A6-6 và đúng một chiếc lens fix với tiêu cự là 35mm khẩu 1.8. Khá là thử thách đấy, đây là lần đầu tiên mình phải đi chụp phong cảnh cũng như là tất cả mọi thứ còn lại chỉ với một con lens fix mà lại không phải là ống wide hay là ống tele nữa. Nhưng mà để xem với thử thách nên lần này mình sẽ giải quyết như thế nào. Đúng rồi, thử thách của anh Lu là làm cái video du lịch với một chiếc máy như này cũng hơi giới hạn một tí. Mà đây là series thử thách mà mình cũng sẽ tham gia vào series này, nhưng mà thử thách của mình nó sẽ dễ hơn một tí, là mình muốn dùng cái máy gì thì mình dùng. Mình sẽ dùng chiếc A73 và ống kính 24-05 mà bình thường mình vẫn dùng hàng ngày. Thế là hôm nay chúng ta hãy xem thử giữa hai cái máy đấy với cả hai người như thế này thì video sẽ ra như thế nào nhé. Bắt đầu thôi. Let's go. Người ta nói thì Đà Lạt lúc nào cũng đẹp, nhưng mà thật sự mà muốn mà có những cái tấm hình mà đắt giá nhất ấy, thì mình phải canh cái lúc mà khoảng bình minh trời vừa mới lên, ánh sáng nó chưa quá gắt, là khoảng tầm 6 giờ đến 6 giờ 30. Vậy nên nếu muốn có những cái tấm hình đẹp nhất thì các bạn phải dậy thật là sớm. Tốt nhất là nên ra khỏi nhà lúc tầm 5 giờ rưỡi gì đó, để mà bắt được cái bình minh, cũng như là có khả năng mình sẽ bắt được những cái đám mây nó còn xà trên mặt nước, rất là đẹp. Thật ra thì cái tiêu cự 35 trên hệ máy crop này nó cũng khá là giới hạn, nhưng mình nghĩ đó cũng là một cái thử thách thú vị, cũng như là cơ hội để mình rèn luyện cái cách mà lựa góc máy, cũng như là đặt bố cục sao cho nó sáng tạo và thoát ra những cái khuôn khổ bình thường mình hay sử dụng. Cái ưu điểm lớn nhất của một setup như thế này chính là kích thước và cân nặng của nó. Khi mà tháo lên nó, các bạn nhìn xem này, thậm chí còn không bằng một cái smartphone mình đang sử dụng nữa. Chính nhờ cái ưu điểm này cộng với khả năng lấy nét không thua bất cứ một cái hệ máy chuyên nghiệp nào trên thị trường, khiến mình gần như không bao giờ miss một khoảnh khắc nào mà mình mong muốn. Đến với bước đầu tiên, đó chính là hãy tìm xem các bạn muốn đi đến địa điểm nào. Và cũng có rất nhiều điểm chúng ta tìm thấy trên mạng, nhưng mà khi đến đấy thậm chí cái điểm đấy nó đóng rồi hay là nó không mở cửa chúng ta. Vậy nên những cái tờ rơi du lịch như thế này đối với mình là cái mà đáng tin nhất. Xong về phần địa điểm nhá, có một phần nữa là đây là cái phần mà mình tin là quyết định cái video của bạn thành hay bạn, đó chính là nhạc. Đúng rồi, các bạn không nghe nhầm đâu, nhạc. Cái cảm giác chúng ta có được khi chúng ta nghe bài nhạc cái như thế nào ấy, thì đây sẽ là cái để giúp chúng ta tự hướng được những cái shot quay của chúng ta khi ở cái địa điểm đó. Ví dụ như là mình nghe một bài nhạc kiểu như là nó nhẹ nhàng du dương một tí, chắc chắn mình sẽ không làm những cái shot kiểu quay vù đâu. Nhưng mà nếu mình chọn bài nhạc EDM, một bài nhạc trap gì đấy, nó có những cái drop lên drop xuống các thứ, thì chắc chắn mình sẽ phải có những động tác máy khác ở cái địa điểm chúng ta. Có nhạc rồi, biết địa điểm rồi, giờ thì chúng ta bắt đầu đi thôi. Trời bắt đầu khá là nắng rồi, cố gắng đi xong rồi chưa tía chứ, đúng không? Mình xác định luôn là mình không thể dậy sớm để đi buổi sáng được, vậy nên là mình chọn Thiền Viện Trúc Lâm để mình có thể quay ở chỗ nhiều cây và quay ở trong nhà để cho đỡ nắng. Thêm mấy nữa là về cái máy mình dùng hôm nay đây, nhưng mình muốn dùng thêm cái mic nữa ở trên này để cho chúng ta có thể thu được vài tiếng môi trường ở ngoài, để biết đâu sau về nó sẽ dùng vào làm sound effect. Và mình nghĩ là với cái đường kiểu đường đi thẳng này, thẳng từ trong cái cổng này và đến trong chỗ Thiền Viện kia, chúng ta có thể làm được một cái hyperlapse. Về biết đâu chúng ta sẽ có thể mask cái cổng lại để chuyển sang cảnh ở một địa điểm khác. Khi mà mặt trời nó chiếu thẳng vào ống kính nó lóa quá đi, chúng ta cũng có thể sử dụng đây làm cái chuyển cảnh sang một cảnh khác bình thường này, lóa quá này, lóa sang một cảnh khác ở một nơi khác luôn. Có một lời khuyên cho các bạn đi làm du lịch đó chính là hãy luôn luôn mang cho mình ít nhất một cái chân máy, to nhỏ nào cũng được, nhưng ít nhất có một cái.
để các bạn có thể đặt phim time lapse bất kỳ đâu và bất kỳ lúc nào. Cái cách tính này thì sẽ là, ví dụ như các bạn muốn làm 5 giây time lapse chẳng hạn, thì sẽ là 24 x 5, 24 x 5 là khoảng 120 mấy shot, thì ok chúng ta sẽ để khoảng 250 shot đi cho nó chắc. Xin chào, thế chúng ta đã đến được địa điểm thứ hai, lại một địa điểm nữa về kiến trúc. Để lúc tìm địa điểm cho cái chuyến đi này thì mình có đi xem gọi là 5 địa điểm mà kiến trúc đẹp nhất ở Đà Lạt. Thì đây, xin giới thiệu một chiếc nhà thờ nữa. Hình như người dân Đà Lạt khá là thích màu hồng, thế là mình nhìn thấy rất nhiều nhà thờ, nhà và kiến trúc xây dựng với màu hồng ở đây. Có một vấn đề với cái chỗ ở đây này, nó là cái quảng trường nên là rất là nhiều người, sẽ có sự thay đổi rất là lớn. Nên là mình nghĩ là một cái Hyperlapse ở đây sẽ đẹp hơn tất cả các Hyperlapse ở những cái chỗ mình đã làm trong ngày hôm nay. Nó cứ làm cho chắc nhé. Mình dự định sẽ ở đây đến lúc hoàng hôn và thực hiện những shot hình cuối cùng. Sau đó mình sẽ quay lại với Tùng và cả hai sẽ review lại tất cả những hình ảnh hôm nay hai đứa đã thực hiện được. Và mình khá ấn tượng với lại dung lượng pin của chiếc máy nhỏ bé này. Khi mà đã qua một ngày khá là căng rồi mà dung lượng pin của máy vẫn còn trên 30%. Mình đoán rằng điều đó là nhờ vào cục pin lớn được thừa hưởng từ hệ máy full frame cao cấp của Sony này. Điều đó làm mình cảm thấy khá là tự tin khi mà có thể theo nguyên một ngày shooting mà không phải mang quá nhiều pin backup như ngày xưa nữa. Rồi, ok, vậy bọn mình đã xong ngày quay đầu tiên và chắc chắn cũng là duy nhất ở Đà Lạt ngày hôm nay rồi. Bây giờ thì sẽ về phải làm công việc nặng nhọc hơn nữa, đó chính là đi dựng video. Nhưng mà trước khi về chúng ta sẽ hỏi nhân vật chúng ta là không biết hôm nay anh dùng cái máy anh cảm thấy thế nào? Thực sự mà nói mình thấy khá là bất ngờ. Lúc đầu tiên đó mình nghĩ là một chiếc máy nhỏ như vậy thì chắc chắn nó sẽ có nhiều cái khuyết điểm, nhưng thực sự mà nói sau một ngày test như vậy mình thấy nó không thua bất cứ một chiếc máy full frame nào cả. Đúng rồi đấy. Trước đây những dòng máy cũ của Sony thì A6000, A6001 này, A6005, thậm chí là A6004 nó đều cắt đi cái gì đấy để không bằng được full frame. Ví dụ như là nó không thể bằng được A73 của anh rồi. Nhưng mà nói thật hôm nay nhá, cho anh Luân thử cái máy thế thôi. Anh Luân chỉ thua mỗi mình là nó là cảm biến crop thôi, còn lại mọi thứ nó như A73 hết. Đúng không? Đó, và rồi thôi, thử thách xong, thử máy cũng đã xong, nhân vật chúng ta đã thú thật tất cả những gì anh ấy cảm nhận được rồi. Bây giờ thì đi về và dựng video thôi. Ok, mệt rồi, xem rồi. Đà Lạt lạnh rồi. Rồi, hello anh em, thế là mọi người đã xem được cả video của mình và cả video của anh Luân rồi. Không biết các bạn thấy thế nào thì nhớ comment ở dưới cho mình biết vậy nhá. Còn bây giờ thì bọn mình sẽ ngồi đây và lý giải cho các bạn biết bọn mình làm cái video đấy như thế nào. Thật ra mà nói thì anh sẽ ưu tiên nhất là ánh sáng. Thì những cái khung cảnh mà quan trọng nhất và anh thích nhất là anh sẽ căn vào những khoảng như
bình minh hoặc hoàng hôn, mà những lúc mà ánh sáng đẹp nhất. Xong rồi những cái đoạn mà ví dụ như là quay con người, quay đời sống thì anh có thể chèn nó vào buổi trưa chẳng hạn, để mà lúc đó mình có thể quay indoor, hoặc là nó không có bị ảnh hưởng bởi quá nhiều về ánh sáng ngoài trời. Thật ra thì với mỗi lần đi quay thì mình sẽ không có plan trước gì cả, mà mình sẽ tới từng cái địa điểm mà mình thích, sau đó mình cảm nhận cái không khí, cảm nhận cái mood mà mình muốn hướng của clip, mình muốn hướng tới, sau đó mình sẽ shoot và mình edit sau. Rồi, như em nhớ ở cái hôm đấy là em dành thử thách cho anh là anh dùng một cái máy cũng có chống rung, nhưng mà anh không được dùng gimbal, thì anh làm thế nào để có được những footage mà em xem nó khá là mượt, kiểu nó đi qua đi lại gần như là nó không rung tí nào cả. Thật ra đây là một cái kỹ thuật mà cũng khá là nhiều photographer sử dụng, đó là mình cầm máy bằng hai tay thì là chắc, sau đó mình cố định cái phần thân trên và mình di chuyển bằng trọng tâm phía dưới, thì là di chuyển từ trái qua phải hoặc là từ phía sau đến phía trước, thật là nhẹ nhàng. Thì khi mà cái kết quả cuối cùng nó sẽ khá là cinematic và chậm rãi. Nếu mà mình có cái luyện tập qua một số lần thì mức thì khá là mượt mà không cần tới đồ vật hỗ trợ. Khoảng một thời gian gần đây thì anh bắt đầu chuyển qua tất cả là HLR. Thì anh rất là thích cái chế độ này bởi vì nó có cái độ chuyển từ vùng sáng vào vùng tối nó rất là mượt, và nó không có cần quá nhiều công sức để chỉnh màu nhưng mà vẫn ra một kết quả tốt. Mình thì buổi sáng dậy mình đã cố gắng ngồi chọn nhạc trước rồi, mình thì thích theo kiểu zoom giật luôn ngay lập tức. Nhưng mà không biết anh Luân thì sao, anh chọn nhạc như thế nào cho video này, anh có chọn trước không? Thật ra thì dạo gần đây là anh không có chọn nhạc trước. Anh bây giờ anh rất chú trọng vào sound design. Anh muốn là mang cho cái người xem cái cảm giác thật và nó hòa mình vào trong cái khung cảnh đó luôn. Đối với anh thì nhạc chỉ là một phần để mà gia tăng cái cảm xúc của cái clip thôi. Ok, còn về sound design thì sao? Anh ghép sound design như thế nào và anh tìm những cái sound effect đấy ở đâu? Tất cả những cái âm thanh đó mình có thể tìm được trên YouTube. Nhưng nếu mà khi mà mình cần một cái yêu cầu cao hơn hay là cụ thể hơn thì mình có thể tìm ở một số trang phải trả phí. Ok, chính những cái sound design đấy nhá, các bạn nhớ nhá, nó làm cho cái video của bạn nó gọi là nâng, em nghĩ là phải từ khoảng 7 cho lên 9, thậm chí là 10 điểm. Tại vì nhạc hay thì ok, nó tạo cho các bạn cái mood rồi, nhưng mà sound design hay ấy, nó làm cái gọi là cherry on top, hay là những cái touch rất là kiểu tinh tế cho video của các bạn. Đó, và vậy thôi, đây là cách mà hai anh em đã plan video này, chọn nhạc để hậu kỳ này, cắt ghép video, quay video như thế nào nữa, các bạn đã biết hết bí mật nghề nghiệp của hai anh em rồi. Không biết các bạn thấy video của hai anh em quay như thế nào thì hãy nhớ comment ở dưới cho bọn mình biết với nhé. Còn bây giờ thì video ở đây chắc là hết rồi. Tạm biệt các bạn. Và sau đây là câu hỏi đố vui của tập này. Theo các bạn, ở trong video, anh Luân đã quay video du lịch của mình bằng picture profile gì trên máy ảnh Sony? Phương án A, Hybrid Log Gamma. Phương án B, S-Log 2. Phương án C, S-Log 3. Phương án D, Cine 4. Các bạn hãy trả lời dưới phần comment đáp án các bạn cho là đúng. Sau đó hãy thích và chia sẻ video ở chế độ công khai. 3 bạn trả lời đúng và may mắn nhất sẽ nhận được những phần quà rất lớn từ Sony M5 Việt Nam đấy. Thể lệ chi tiết mình sẽ để ở trong phần mô tả của video. Và vậy thôi, nhanh tay trả lời để nhận quà nhé.